những cậu ấm cô chiêu của gia đình tài phiệt ở Hàn Quốc khi đi học sẽ như thế nào. Ví dụ như cậu học sinh này, đi học không những có Mercedes đưa đi đón về, mà còn ôm ấp người đẹp nói chuyện tán phét để giết thời gian. Hay như cô nữ sinh này, túi xách đeo trên người đều là phiên bản giới hạn của những thương hiệu xa xỉ đắt tiền, giá cả thậm chí lên tới 5 triệu won. Số tiền đó chắc chúng ta có mua xổ số cả đời cũng không trúng được. Còn có người vì để có thể ăn bữa tối một cách yên tĩnh, đã bỏ tiền ra bao nguyên cả một nhà hàng Michelin, còn cố ý dặn dò ông chủ, người nghèo và chó, không có ai được phép bước chân vào làm phiền khi cô đang ăn. Hôm nay, tài phiệt đời thứ 3 Baek Rena, vì cô đánh nhau với một học sinh con nhà nghèo, nhập học theo diện đặc biệt, nên phía nhà trường quyết định thành lập ban chấp hành xử lý bạo lực học đường để điều tra, nhưng cô lại tỏ ra rất thờ ơ. Bằng chứng đều ở đây cả rồi. Vậy thì sao? Giọng nói của Rena vô cùng đanh thép và rõ ràng là đang thách thức đối phương. Lúc này, thầy giáo vụ đẩy cửa bước vào, sau đó rất nhiều học sinh cũng xông vào phòng làm việc theo, họ tranh nhau nhận tội thay cho Rena. Lãnh đạo nhà trường nhất thời cũng phải bó tay.com với tình huống này. Nếu như đây là trường học dành cho quý tộc, vậy thì tôi chính là hoàng tộc. Còn đây là Kim Hae-in, một nữ sinh ngậm thìa đất từ lúc ra đời. Cô là con của một gia đình nghèo và luôn bị Baek Rena coi thường. Cô muốn đích thân xem rốt cuộc những thiếu gia, tiểu thư danh giá chưa từng tự tay kiếm ra được một đồng tiền nào và mình có gì khác nhau. Và cô cũng rất khao khát trở thành một trong số bọn họ. Chuyện phải kể từ 3 tháng trước. Sau khi tan học ở một trường cấp 3 bình thường, Hae-in vội vàng leo lên xe buýt để đi làm gia sư. Lúc này, trên diễn đàn của trường đang thảo luận quan điểm về trường trung học quốc tế trong Nam. Ở phần bình luận ai ai cũng mong muốn được học ở ngôi trường danh giá đó. Nhưng số tiền học phí 100 triệu won một năm thực sự làm người ta chỉ biết ngồi ước. Rất nhanh, Hae-in đã đi theo địa chỉ và tới được nhà của người thuê mình làm gia sư cho con. Biệt thự được thiết kế rất sang trọng, cách bài trí nguy nga lộng lẫy làm Hae-in có chút kinh ngạc. Thực ra là cô bịa chuyện rằng mình là sinh viên đại học, tận dụng thời gian rảnh kiếm chút tiền phụ giúp gia đình. Cô chủ nhà nhìn quần áo của Hae-in thì lập tức nhận ra gia cảnh của cô không phải giàu có gì. Thấy cô đang định ăn chút bánh ngọt liền lên tiếng trêu chọc. Nếu như cô không tới nhà tôi làm gia sư thì chắc cả đời cũng không được ăn loại bánh này đâu nhỉ. Buổi tự học tối hôm nay, Hae-in đang học bài chăm chỉ thì vài giọt máu mũi rơi xuống, còn chưa kịp xử lý xong đã có học sinh tới thông báo, thầy chủ nhiệm lớp gọi cô tới phòng làm việc. Hóa ra là bởi vì có một học sinh có hoàn cảnh khó khăn hơn Hae-in, vậy nên suất học bổng của cô phải dành cho người đó, ngay cả suất đi ra nước ngoài học cũng không còn nữa. Nhưng lúc các bạn học hỏi chuyện, Hae-in lại nói là do cô không muốn đi, nó không có ích gì với cô cả, rồi khéo léo chuyển sang chủ đề khác. Nhưng thực ra, đơn xin nhập học cô đã viết xong từ lâu rồi, trong lòng cực kỳ muốn đi, nhưng số tiền học phí 3,5 triệu won khiến cô không thể không từ bỏ. Ngày hôm sau, cô học sinh mà Hae-in làm gia sư đang thử chiếc túi xách mới mua. Nhưng trong mắt Hae-in, chiếc túi mới này chả khác gì chiếc cũ của cô ấy. Nhưng lúc cô nhìn thấy tờ hóa đơn thì lập tức mắt chữ A miệng chữ O. Giá của nó tận 5 triệu won. Cô không hiểu, học sinh thì dùng một cái túi xách giá 5 triệu won để làm gì? Nếu đổi lại là cô thì chắc chắn sẽ không bao giờ tiêu tiền lung tung như thế. Cô học sinh liếc mắt một cái, đồng ý với cách nghĩ của cô, còn nói sẽ tặng miễn phí cho cô giáo một cái. Hae-in nghĩ, cứ cho là bán đồ second hand đi nữa, cũng phải kiếm được cỡ 3 đến 4 triệu won chứ chả chơi. Nếu cô không cần thì thôi. Cô nhìn cô xem, nói là tặng miễn phí, nhưng mà cô định vui vẻ lấy thật đấy à? Đúng là nực cười thật đó. Thậm chí cô ta còn cười nhạo Hae-in là người nghèo khổ. Tối hôm đó, Hae-in rất buồn, cô cảm thấy đời người thật không công bằng. Trước đây cô tin rằng chỉ cần cố gắng thì cho dù có khổ cực tới đâu cũng sẽ được báo đáp, nhưng bây giờ xem ra chẳng phải như thế. Cô bạn Sanju khuyên cô, thế giới này có rất nhiều góc tối bẩn thỉu và tồi tệ, chỉ là nó vẫn chưa bị phát hiện ra mà thôi. Ngày hôm sau, trong lúc dạy kèm, Hae-in nhân lúc không có ai liền đeo thử cái túi xách 5 triệu won kia, xem ra cũng không có gì đặc biệt lắm. Vậy nên cô đã giơ máy chụp vài kiểu ảnh với nó, muốn đăng lên Instagram hỏi xem cái túi này đẹp ở chỗ nào. Nhưng còn chưa kịp chỉnh sửa xong, cô đã nghe thấy giọng Na Jeon đi học về. Hae-in bèn vội vàng để cái túi lại vị trí cũ, rồi tiện tay bỏ điện thoại vào trong túi vải bên cạnh, mà không ngờ nó sẽ gây ra cho cô một rắc rối lớn. Từ khi biết Hae-in không đi học nghiên cứu nữa, thái độ của các bạn học đã thay đổi hẳn. Hóa ra bọn họ nghe được, học phí đi học nghiên cứu của Hae-in là từ quỹ giúp đỡ những hộ gia đình có thu nhập thấp, thế mà không hiểu sao Hae-in lại có cảm giác tự hào đến vậy. Bọn họ không chỉ cảm thấy làm bạn bè với người nghèo rất mất mặt, mà còn ghét bỏ Hae-in nói dối mà không biết ngượng mồm. Đúng vào lúc này, rõ ràng cô là người có tiền, tại sao lại giả nghèo? Hae-in vội vàng chạy vào nhà vệ sinh mở điện thoại lên xem.
Hóa ra là do cô không cẩn thận đã đăng tấm ảnh chụp với chiếc túi giá 5 triệu won lên Instagram. Các bạn học đều rất ghen tị với cô. Lượt xem bài viết thì cứ tăng theo cấp số nhân. Lúc này, hai cô học sinh kia lại bắt đầu chất vấn Hae-in rốt cuộc là có chuyện gì, bộ mặt thì chỉ trực chờ để cười nhạo cô. Không sai, thực ra tôi chính là một tiểu thư nhà giàu. Ở bên này, trong trường trung học quốc tế trong Nam, vì muốn tìm người tố giác mình với ban chấp hành trường, Baekhyuna đã bắt một nhóm người xui xẻo nhảy xuống hồ uống nước. Trong mắt của cô ta, chuyện báo cáo cũng chẳng có vấn đề gì, mà ngược lại, thân phận nghèo nàn mới là sai lầm to lớn nhất của bọn họ. Bởi vì là con một trong gia đình thế phiệt giàu có, nên cho dù Jenna có lăn ra ngủ trong giờ học, giáo viên và bạn học cũng chẳng dám gọi dậy. Cô chủ nhiệm mới nhận chức tức giận, tự mình đi xuống gọi cô tiểu thư nhà giàu này dậy. Quan niệm dạy học của cô chính là thái độ học tập quan trọng hơn kết quả rất nhiều. Thân thế của bố mẹ những học sinh trong ngôi trường này đều rất hiền hách, nhưng thân là một học sinh thì ít nhất cũng phải giữ được sự tôn trọng cơ bản nhất đối với giáo viên. Nhưng Jenna chỉ quay lại liếc cô giáo một cái, mang cái giọng điệu giáo huấn lưu loát ban nãy ra. Cô biết không? Phát âm của cô rất tệ. Giáo viên hợp đồng mới tới, ngay cả năng lực cơ bản cũng không có, cửa nói chuyện với tôi. Đúng là không biết tự lượng sức mình. Nói xong lại tự nhiên như ruồi gục xuống bàn ngủ tiếp. Ở bên này, từ sau khi Hae-in đóng giả thành tiểu thư nhà giàu, những chị em mê mẩn bên cạnh cô càng lúc càng nhiều. Vì lòng tự phụ của mình, ngày nào cô cũng tới nhà của Na Jeon sớm hơn giờ dậy một chút, tự tiện mặc thử đồ của cô ta. Sau đó còn chọn vài góc trong phòng để chụp ảnh đăng lên Instagram. Đương nhiên là những cô em gái này cũng tò mò, tại sao cô lại không mặc những đồ hàng hiệu này đến trường. Hae-in bèn lấy những câu chuyện mà cô bạn thân từng kể áp dụng lên người mình. Từ khi sinh ra tới giờ, tôi chưa từng nhận một đồng tiền tiêu vặt nào, tất cả đều là do tôi tự đi làm thêm kiếm được. Vậy là vấn đề lại phát sinh rồi. Tiền kiếm được từ việc đi làm thêm thì sao có thể mua được những món hàng hiệu như thế? Chi phí ăn, mặc, ở, đi lại cơ bản không phải đều là trách nhiệm của bố mẹ sao? Chi phí ăn, mặc, ở, đi lại đương nhiên đều để cho bố mẹ giải quyết rồi. Vậy nên tiền tiêu vặt lung tung khác đều là do tôi tự kiếm được. Còn nói không muốn mang những đồ bố mẹ mua cho ra khoe khoang, vì dù sao những đồ đắt tiền thì dễ bị mất mà. Những cô gái hâm mộ cô đề nghị cô đăng nhiều ảnh lên Instagram một chút, như thế lượng fan sẽ lên tới 10.000, vậy thì cô có thể nhận được rất nhiều quảng cáo. Thu nhập một tháng có thể lên đến 3-4 triệu won. Nghe thấy vậy, Hae-in bắt đầu có hứng thú. Nhưng chỉ chụp ảnh quần áo thì lượng fan rất khó để tăng lên. Vậy nên, cô lén lút đi vào phòng ngủ của bà chủ. Sau khi tìm kiếm một hồi, cô nhìn thấy rất nhiều trang sức đắt tiền xinh đẹp. Cô ở đây làm gì vậy? Hae-in lấy cớ thấy tò mò nên mới vào đây tham quan. Cô bảo mẫu cũng chẳng nghi ngờ gì, chỉ bảo cô mau đi ra đi. Đúng vào lúc này, Hae-in liếc thấy một bộ đồng phục của trường trung học trong Đam đặt may riêng treo trong tủ. Đây chẳng phải là chủ đề khiến người ta bị thu hút sao? Nhắc đến ở đây một chút, đồng phục của trường trung học trong Đam được đặt may thủ công từ chất liệu vải cao cấp. Thậm chí còn phải đặt trước 1 năm ở cửa hàng cao cấp, có thể thấy nó quý giá như thế nào. Sau đó, Hae-in lén lút đem nó vào phòng của Na Jeon. Bất chấp việc số đo không vừa, quyết tâm mặc nó lên người, sau đó chụp vài bức ảnh thật xinh đẹp, đăng lên mạng, nội dung là nhân cơ hội này để đổi trường thì như thế nào nhỉ? Nhưng sau khi đăng lên, cô lại quay trở về thực tại, những thứ xa hoa đắt tiền trước mặt này đều là của người ta cả. Đúng vào lúc này, cô nghe thấy tiếng Na Jeon đi học về, bởi vì cô ấy nghe nói đồng phục của trường tới rồi, nên rất muốn thử. Nhưng Hae-in không tài nào cởi được chiếc váy ra. Na Jeon đi tìm một vòng rồi mà không thấy đồng phục của mình đâu. Đúng vào lúc cô định rời khỏi phòng, lại nghe thấy tiếng chuông thông báo của điện thoại Hae-in ở đằng sau. Cô cầm lên nhìn thử, tất cả đều là khen ngợi sự giàu có của Hae-in. Trong ấn tượng của Na Jeon, cô chưa từng nghe thấy cái tên này nên đã tò mò vào xem thử một chút. Không xem thì không biết, xem rồi mới hay, Hae-in lại chính là giáo viên dạy kèm của mình. Mà những bức ảnh đó đều được chụp ở trong phòng của cô. Sự việc đến nước này, Hae-in cũng không trốn tránh nữa. Sau khi cô giải thích tình hình xong thì quay ra cầu xin Na Jeon đừng nói cho mẹ biết. Xem như vì tình cảm quen biết trong khoảng thời gian vừa rồi, Na Jeon nghĩ rồi vui vẻ đồng ý. Tuy nhiên, vì để bồi thường cho việc đã làm sai, Hae-in phải làm bài tập về nhà thay cho Na Jeon, lúc đi mua sắm thì làm người vác đồ và còn làm người giúp việc cho cô ta. Dần dần, lượng công việc cứ càng ngày càng nhiều. Không những phải hoàn thành bài tập về nhà cho Na Jeon, mà ngay cả của bạn học của cô ta cũng giao bài tập cho cô làm. Hôm nay, Hae-in đang chuẩn bị cho kỳ thi thì nhận được điện thoại của Na Jeon. Cô ta để quên bài thuyết trình phỏng vấn của trường trung học trong Đam ở nhà, đúng lúc bố mẹ lại đi công tác không có nhà. Bảo mẫu thì xin nghỉ phép, tài xế thì không biết đậu xe ở đâu, nên nhờ Hae-in đi lấy. Còn nói, nếu như cô ta thi trượt, thì sẽ nói hết sự thật cho mẹ biết. Lần thi này cực kỳ quan trọng với Hae-in. Nhưng nếu như không đi đưa bài thuyết trình, bị tố cáo, nói không chừng cô còn phải ngồi tù như chơi. Sau khi suy nghĩ một hồi,
Hae-in quyết định từ bỏ bài thi, đi đưa tài liệu. Nhưng thực ra, tất cả chuyện này đều là do Na Jeon chơi trò mà các bạn bày ra. Bọn họ cảm thấy một cô học sinh cấp 3 cố ý bỏ lỡ kỳ thi, cứ gọi là tới rất thú vị. Ai bảo cô ta sinh ra trong một gia đình nghèo rách như thế chứ? May mà có tớ, cô ta mới có phúc được tham quan trường cấp 3 trong đam này đó. Na Jeon à, cô người hầu của cậu dễ bảo thật đó. Nhìn thấy bộ dạng thở hồng hộc của Hae-in, Na Jeon nói sẽ bảo mẹ đưa thêm cho cô một ít tiền lương. Tập tài liệu cần gấp bị cô ta tiện tay vứt vào trong thùng rác. Nói đi nói lại, từ bỏ kỳ thi lần này chính là từ bỏ cơ hội được cử đi học. Những lời trách móc của giáo viên và những lời trêu đùa bỡn cợt của Na Jeon cứ văng vẳng bên tai của Hae-in, làm cô tủi thân mà bật khóc. Đúng lúc này có một nữ sinh xuất hiện. Nếu như không để ý thì cái này cho cậu mượn đấy. Ở đây có một chi tiết, tên của hai người bọn họ rất giống nhau, là Hee-in và Hae-in. Lúc Hae-in chuẩn bị rời đi thì nhìn thấy một tờ giấy nhớ dán trên lưng của cô gái. Hóa ra cô ấy cũng là người thuộc gia đình có thu nhập thấp. Ngọn lửa tức giận trong lòng Hae-in bùng lên. Cô tức giận xách theo một xô nước đầy, hùng hùng hổ hổ đi tới phòng phỏng vấn của Na Jeon, đổ thẳng xô nước từ trên đầu cô ta xuống. Cô phải có một chút nhân cách của con người trước đã mới được. Ở trong ngôi trường này không có cái gọi là công bằng. Nam sinh bị bạo lực học đường nhưng lại bị đuổi học, còn có nữ sinh bị xâm hại thì phải sinh con trong nhà vệ sinh. Chuyện càng tàn nhẫn hơn là có học sinh bị bắt nạt, bị người khác đẩy từ trên lầu xuống mất mạng. Tất cả đều bởi vì bọn họ là con nhà nghèo. Hóa ra, Baekjena không điều tra ra được người đã báo cáo với nhà trường là ai, nên cậu bạn học dám cãi lại này trở thành đối tượng xả giận của cô ta. Đã không có năng lực, lại còn dựa vào việc tuyển sinh cho học sinh thuộc hộ thu nhập thấp để vào đây. Mấy đứa nhà nghèo này đều thích những thứ miễn phí nhỉ. Vì không muốn hại bố mình bị sa thải còn chủ động thôi học, đúng là hiếu thảo thật đấy. Trước lúc đi, Hee-in đã gọi cậu bạn nam lại. Cô không hiểu, rõ ràng người báo cáo với ban chấp hành giải quyết bạo lực học đường của trường không phải cậu ấy, nhưng tại sao cậu lại không thử giải thích? Nhưng cậu chàng biết, cho dù có nói rõ tình hình thì kết quả vẫn sẽ như vậy. Đợi sau khi cậu ấy rời đi, Hae-in nhận được điện thoại trả lời của nhà trường. Rõ ràng đã cung cấp nhiều bằng chứng như thế rồi, tại sao vẫn không thể xử lý kỷ luật thủ phạm? Nhưng người phụ trách bên nhà trường lại nói với cô, sự việc không hề nghiêm trọng, chỉ là việc ồn ào giữa các học sinh với nhau thôi. Còn chưa nói xong Hee-in đã cúp điện thoại. Những lúc như này, cô cũng bắt đầu hoài nghi bản thân mình, thậm chí còn cảm thấy những lời Baekjena nói là đúng, xuất thân nghèo khổ chính là sai lầm lớn nhất. Ngày hôm sau, Hae-in giật tờ giấy trêu ghẹo dán ở sau lưng Hee-in đi, hùng hùng hổ hổ rời khỏi nhà vệ sinh. Trên đường đi, cô bắt gặp Jenna. Cho tôi hỏi, phòng phỏng vấn tuyển sinh của trường ở đâu vậy? Chuyện như này sao lại đi hỏi tôi? Biết tôi là ai không? Hae-in cảm thấy cô gái này chính là kẻ điên. Nháy mắt, cô đã xách theo một xô nước đầy đi tới bàn tư vấn, hỏi phòng phỏng vấn tuyển sinh ở đâu. Các tình nguyện viên trực ở đó nhìn thấy cô như vậy thì có chút bối rối, nhưng cũng không nghĩ nhiều mà chỉ đường cho cô. Na Jeon bị dội một xô nước, người ướt như chuột lột, hét ầm cả lên, còn muốn tố cáo hành động của Hae-in. Nói dối là sinh viên đại học thì thôi đi, vậy mà lại còn chạy tới đây để làm loạn nữa. Tôi thấy cô chắc là quyết tâm muốn phá hoại cả đời con gái bảo bối của tôi nhỉ. Cô tưởng là tôi sẽ tha cho cô sao? Con khốn này, đồ ăn xin hôi hám. Hae-in từ từ vuốt lại mái tóc rối tung của mình. Cô vẫn còn chưa nhận ra được tính nghiêm trọng của vấn đề. Lúc này, lãnh đạo nhà trường tới ngăn hành động của mẹ Na Jeon lại và nói với bà ta, buổi phỏng vấn đã bị làm cho rối tung lên rồi. Nếu như còn tiếp tục gây rối nữa thì sẽ mời bọn họ rời khỏi đây ngay lập tức. Mẹ Na Jeon vẫn còn cố chấp giải thích con gái của bà ta mới là người bị hại. Nhưng lãnh đạo nhà trường không muốn nghe thêm nữa. Ông ấy nói, trường cấp 3 trong đam tuyệt đối sẽ không dung túng cho những hành động gây náo loạn như này. Tất cả những chuyện xảy ra ngày hôm nay sẽ có ảnh hưởng trực tiếp tới kết quả kiểm tra đánh giá nhập học của Na Jeon. Ý nói chính là Na Jeon không được thông qua. Mẹ của Na Jeon vừa nghe thấy thế đã quay lại cảnh cáo Hae-in, bà ta sẽ tìm luật sư, dùng mọi cách, ăn miếng trả miếng, nhất định sẽ phá hủy cuộc đời của cô. Rất nhanh, trường của Hae-in đã biết được chuyện này. Việc giả tạo bằng cấp, nói dối mình là sinh viên đại học, đây chính là lừa đảo. Lại còn thêm chuyện nhà Na Jeon ngày nào cũng gọi mấy chục cuộc điện thoại tới trường học và phòng giáo dục để kháng nghị. Chỉ cần hành vi trộm cắp của cô bị phơi bày, thôi học là chuyện không thể tránh khỏi. Thầy chủ nhiệm đề nghị Hae-in nên tới tận nhà xin lỗi hoặc xin tha thứ. Chẳng bao lâu, tin đồn cô giả mạo tiểu thư nhà giàu có đã lan đi khắp trường. Tục ngữ có câu dậu đổ bìm leo. Các bạn học bắt đầu bàn luận Hae-in là người không cần mặt mũi, biết diễn kịch, không biết xấu hổ, vân vân. Ngay cả những cô gái mê cô hàng ngày, hiện giờ nhìn thấy cô cũng cảm thấy kinh tởm. Ở bên này, đôi tình nhân trường quốc tế trong đam nhìn thấy bức ảnh Hae-in mặc đồng phục trường mình đăng trên Instagram. Nhưng hai người bọn họ chưa từng nhìn thấy Hae-in ở trường. Sau khi xem trang cá nhân của cô, cảm thấy hình như không phải là người có xuất thân giàu có. Cậu chàng đoán, có lẽ là Hae-in đang giả mạo thân phận. Nếu như bị Baekjena biết được thì có kịch vui để xem rồi. Cô ấy ghét nhất là loại người không có chừng mực, lấy trường của chúng ta ra khoe khoang. Không phải ghét, mà là không vừa mắt.
bởi vì người có bản lĩnh thực sự sẽ không bao giờ khoe khoang. Câu nói này vừa hay bị Jenna đang đi vào nghe được. Cô ta phải xem mặt mày của đứa giả mạo thân phận này như thế nào. Vừa cầm lấy điện thoại nhìn một cái, Jenna đã cảm thấy người trong bức ảnh có chút quen quen. Có điều, chưa được mấy phút, bức ảnh đã bị xóa đi. Cùng lúc này, việc Hein giả mạo làm con nhà giàu đã trở thành chủ đề thảo luận của học sinh sau giờ học. Cô dần dần trở thành một người giả tạo trong mắt mọi người. Lúc này, Na Jeon gửi cho cô một tin nhắn, nói rằng cô ta sẽ kiện người bạn đã cho Hein mượn thẻ sinh viên, khiến cho hai nhà bọn họ tán ra bại sản mới thôi. Hein cảm thấy như vậy thật sự quá đáng quá mức. Cô túm lấy ba lô định rời đi, thì lại bị cô bạn cùng bàn kéo lại. Muốn đi thì cũng nên xin lỗi mọi người trước mới phải chứ. Tôi nghèo như thế mà còn giả làm người có tiền, tôi đã phạm phải tội chết với mấy người. Được rồi chứ. Hein quyết định đi tìm lãnh đạo trường trong Dam để nói chuyện. Cô cảm thấy rất có lỗi vì đã gây náo loạn ở buổi phỏng vấn tuyển sinh, rất mong nhà trường sẽ xem xét lại chuyện nhập học của Na Jeon. Bởi vì nếu như cô ta không thể nhập học thì nhất định cũng sẽ không buông tha cho cô. Cũng chính là nói, đây không phải là Hein thật lòng cảm thấy có lỗi. Cô vội vàng giải thích, học lực của mình rất tốt, thành tích ở trường rất ưu tú. Mặc dù đã phạm phải sai lầm, nhưng nếu như phải thôi học, còn bị vu oan là ăn trộm, ngay cả bên thứ ba không có liên quan gì cũng bị liên lụy thì thực sự là nghiêm trọng quá. Cô hy vọng lãnh đạo nhà trường có thể xem như cứu vớt một học sinh đáng thương, bỏ qua lần này cho cô. Nói là học hành rất tốt, vậy mà cách suy nghĩ vẫn ngu ngốc thật đó. Lãnh đạo nhà trường hỏi ngược lại Hein, cứu vớt một học sinh đáng thương thì có thể có được ích lợi gì? Bởi vì những giọt nước mắt thì vô dụng không đáng tiền. Cho dù có cho Na Jeon nhập học, có thể kiếm được hàng chục triệu won, nhưng là một người thông minh thì phải biết tính toán thiệt hơn. Nếu như vì để kiếm được chút tiền mà bảo các bậc phụ huynh có quyền có thế, nhắm mắt làm ngơ trước trò hề của buổi phỏng vấn ngày hôm đó, thì sau này còn có ai cho con tới học trường trung học quốc tế trong Dam này nữa chứ? Lãnh đạo nhà trường khuyên Hein, hãy xem chuyện lần này là một lần giáo dục về việc, cho dù có nỗ lực bao nhiêu thì cũng tuyệt đối không có gì thay đổi đâu. Có như vậy thì chuyện này mới có được chút giá trị. Nói xong bèn gọi bảo vệ lên tiễn Hein đi. Lúc rời đi, Hein đi vào nhà vệ sinh ở tầng 1, giải tỏa hết tâm trạng bất mãn ở trong lòng. Tiếng khóc khiến cho So Mang đang lén hút thuốc ở phòng bên cạnh bị dọa cho hết hồn. Cậu trốn rất lâu rồi mà Hein vẫn chưa chịu đi, nên định nhân lúc cô không chú ý, lén lút rời đi. Chó nhìn trộm sao? So Mang vội vàng giải thích, cậu ta chỉ tới đây để hút thuốc lá thôi. Hơn nữa, nữ sinh ở trường này sẽ không sử dụng nhà vệ sinh nữ ở dưới tầng 1, bởi vì năm ngoái có nữ sinh đã sinh con ở đây. Hai người khựng lại mới phát hiện ra đã từng gặp nhau ở bàn tư vấn ngày hôm đó. Hein đã rời khỏi trường trung học quốc tế trong Dam ngay sau đó, nhưng đến buổi tối lại vượt tường quay lại đây. Hóa ra, cô và So Mang đã thương lượng rằng Hein sẽ đi chặn lãnh đạo nhà trường lại để cầu xin lòng thương xót, mà So Mang nhân lúc đợi cô sẽ hút vài điếu. Vậy nên, nhờ có tin tức do cậu ta cung cấp, Hein bắt đầu đứng ở bên bãi đỗ xe đợi. Không may, lãnh đạo lại leo lên chiếc xe khác rời đi rồi, mà Hein vẫn chưa biết chuyện gì, cứ như thế mơ mơ màng màng ngủ mất. Lúc cô mở mắt ra lần nữa, đã là 2 giờ sáng rồi. Hein quyết định đi lại chỗ chiếc xe xem có chuyện gì. Cô quay đầu lại thì nhìn thấy thi thể của một nữ sinh nằm dưới đất, cách cô không xa. Mà người này lại chính là Hein. Hein ngẩng đầu lên nhìn, trên sân thượng hình như cũng có người đang nhìn cô. Cứ như vậy, Hein đã trở thành nhân chứng duy nhất trong sự việc lần này. Học sinh ngã lầu trong khuôn viên trường học. Khi phía nhà trường biết được đây không phải một vụ tự sát, thì chuyện đầu tiên lãnh đạo nhà trường nghĩ tới không phải là tự điều tra, tự sửa chữa, mà là dặn dò trợ lý xóa hết hình ảnh của camera giám sát trước. Tại vì người ngã lầu là học sinh thuộc hộ gia đình có thu nhập thấp được tuyển vào theo dạng đặc biệt, nên bọn họ quyết định tùy tiện lấy một cái cớ, không chịu nổi áp lực học hành nên tự sát. Dù sao thì ở Hàn Quốc, học sinh tự sát vì nguyên nhân như thế cũng không phải chỉ có 1-2 trường hợp. Chuyện này còn không được phép lên bản tin của bất kỳ tờ báo nào. Nhưng chuyện phiền phức chính là có một nhân chứng ở hiện trường. Mặc dù Hein đã tận mắt nhìn thấy toàn bộ, nhưng dù sao thì cô cũng chỉ là một học sinh, sự việc đã mang lại đả kích quá lớn, khiến cho cô nói năng lộn xộn hết cả lên. Nhưng có một chuyện có thể khẳng định chính là lúc đó vẫn có một người khác đứng ở trên sân thượng của tòa nhà nữa. Sáng sớm ngày hôm sau, Hein về đến nhà, nhìn thấy mẹ Na Jeon đã đứng chắn trước cửa nhà đợi cô. Bà ta không chỉ hủy việc kiện cáo mà còn tặng cho Hein một món quà lớn. Hóa ra, mẹ Na Jeon biết được lãnh đạo của trường trong Dam đã đồng ý cho con gái bà ta nhập học sau khi Hein tới nói chuyện. Bà ta tưởng rằng hai người họ rất thân với nhau, lại thêm chuyện nhà bà ta gửi Na Jeon đi là để phát triển sản nghiệp gia đình và có thêm các mối quan hệ, vậy nên đã nhờ Hein nói vài câu tốt đẹp trước mặt lãnh đạo nhà trường. Hein vẫn không biết rốt cuộc là có chuyện gì. Về đến phòng, cô lấy điện thoại ra sạc pin thì một đoạn tin nhắn đã thu hút sự chú ý của cô. Nội dung của nó rõ ràng là chuyện mà cô đã nói với lãnh đạo nhà trường hôm qua. Vậy nên, Hein nén lại căng thẳng rồi gọi điện quay lại. Có điều nội dung của cuộc nói chuyện thì chúng ta không thể biết được. Ở bên này, cậu học sinh đã thôi học tới bệnh viện thăm Hein.
Nghe mẹ cô nói mới biết, trước mắt Hein vẫn chưa chết, bên phía nhà trường đã thông báo là do áp lực học hành nên tự sát. Ngoài ra, còn có một học sinh trường trong Đam từng tới thăm Hein, nói là bạn tốt ở trường. Nhưng theo như cậu được biết, Hein không thể nào lại có bạn ở ngôi trường đó được. Ở trường học, Do Eun đứng nhìn chằm chằm vào hiện trường vụ ngã lầu, dường như có tâm sự gì đó. So Mang làm tình nguyện viên, đang giới thiệu cho học sinh mới những quy tắc bất thành văn của trường học. Trong sảnh của trường học có một bảng quyên góp, phân chia cấp bậc dựa vào khả năng kinh tế của bố mẹ. Quyên góp càng nhiều thì tên ở vị trí càng cao. Những người thường có tên trên bảng hay đi bắt nạt những học sinh thuộc diện thu nhập thấp, được tuyển theo chế độ đặc biệt. Mà người luôn đứng đầu tiên trên bảng quyên góp, Baekjena, lại cực kỳ ghét loại hành vi này. Này, chỉ vị trí tên của cậu cho tôi xem. Gia đình của cô học sinh đi bắt nạt người khác mới chỉ quyên góp 100 triệu won. Hóa ra vị trí của cậu ở đó. Nhưng mà cậu khoe khoang sự giàu có của mình trước những học sinh thuộc diện thu nhập thấp như này không cảm thấy không đủ tư cách sao? Có người sẽ hỏi, tại sao trường học lại phải tuyển những học sinh thuộc dạng thu nhập thấp làm gì? Đó là do yêu cầu nghiêm ngặt của Bộ Giáo dục, năm nay còn tăng thêm 3 hạn ngạch nữa. Thực ra, đối với chuyện những công tử, tiểu thư nhà giàu bắt nạt học sinh thuộc dạng thu nhập thấp, lãnh đạo nhà trường cũng chỉ nhắm một mắt mở một mắt cho qua. Tình cờ, danh sách học sinh thuộc diện thu nhập thấp nhập học của quý này lại bị Do Eun nhặt được. Cậu ta lặng lẽ ghi nhớ cái tên ở trên danh sách. Đối với chuyện Hein rơi xuống lầu, Baekjena không hề cảm thấy đáng tiếc. Cô cảm thấy đối với việc học sinh tự sát, nhà trường đã làm các biện pháp phòng ngừa rất đầy đủ rồi, nếu có thì đó cũng chỉ là tai nạn không đáng có mà thôi. Cùng lúc đó, Hein đã thay đổi bộ dạng chán nản vì bị cười nhạo trước đây. Cô quay về lớp thu dọn đồ đạc. Người có tam quan chính trực nhất bộ phim này đã xuất hiện rồi. Đến bây giờ, cậu vẫn chưa biết là mình sai ở đâu sao? Gia cảnh nghèo khó nhưng lại giả làm người có tiền không hề sai. Mà việc cậu cảm thấy nghèo thật mất mặt, làm ra những chuyện sai trái đó mới đáng xấu hổ. Cô học sinh này thẳng thắn nói ra, gia cảnh của mình không hề tốt, nhưng cô không vì chuyện xuất thân mà cảm thấy mất mặt. Nhưng Hein lại cho rằng những lời khuyên đó là điều ngu xuẩn. Hein rời đi chưa lâu, cô gái mê mẩn cô trước đây nghe ngóng được, hóa ra Hein chuyển tới học ở trường trung học quốc tế trong Đam. Trong chốc lát, cả trường học náo loạn hết cả lên. Hein bước đi đầy tự tin, vui vẻ rời khỏi trường học. Buổi tối, cô xin nghỉ làm thêm ở cửa hàng tiện lợi, bởi vì cô nghĩ việc làm thêm và thân phận học sinh của trường trong Đam không hề thích hợp với nhau. Cô còn kể chuyện mình chuyển trường cho cô bạn nghe. Hóa ra, lãnh đạo nhà trường đã hứa sẽ trợ cấp cho Hein một số tiền rất lớn, hơn nữa còn trợ cấp cả tiền học phí học đại học cho cô. Mỗi học kỳ đều sẽ cung cấp cơ hội ra nước ngoài học tập. Cô nghĩ, đời người cũng chỉ có một cơ hội duy nhất này để đổi đời thôi. Tuy nhiên, suy nghĩ của tôi lại giống với cô bạn. Rốt cuộc là cậu đã làm giao dịch gì với lãnh đạo nhà trường thế? Loại cơ hội một đời chỉ có một lần như này, sao tự nhiên lại rơi xuống đầu cậu như này được chứ? Ánh mắt của Hein rõ ràng có chút gượng gạo, nhưng cô lại chỉ giải thích rằng vừa hay có mức hạn ngạch tuyển sinh học sinh thuộc dạng thu nhập thấp nên cô mới có thể vào. Sau đó bèn đổi chủ đề, mời cô bạn đi ăn thịt nướng, nói có thể đây là lần ăn chung cuối cùng của hai người rồi. Sáng sớm hôm sau, bên phía nhà trường đích thân mang tới cho cô một bộ đồng phục được đặt may riêng của trường trung học quốc tế trong Đam. Không cần nói cũng biết Hein vui mừng tới nhường nào. Mà bộ đồng phục này không khác gì một tấm danh thiếp danh giá. Nhân viên bán hàng trong cửa hàng xa xỉ này bình thường còn chẳng thèm nhìn cô lấy một cái, hôm nay lại vô cùng nồng nhiệt. Hein vừa nhìn đã ưng ngay đôi giày Mary Jane của Nazeon nên không ngại bỏ ra 1.450.000 won mua về. Lúc ra về, Hein cứ có cảm giác có ai đang đi theo mình, nhưng khi quay đầu lại thì chẳng thấy gì bất thường cả nên cô lại đi tiếp. Đang đi ngắm nghía thêm một chút thì có một người phụ nữ đội mũ từ đâu đến va phải cô. Cô ta chỉ nói một câu xin lỗi rồi lập tức rời đi. Hein vội vàng chạy đến nhà vệ sinh để lau sạch hộp đựng giày. Cô còn cẩn thận mở ra xem đôi giày của mình có bị làm sao không. Đúng lúc này, cô phát hiện bên trong túi đựng giày có một tờ giấy nhỏ. Trên tờ giấy ghi đồng phục dùng mạng người đổi lại cũng đẹp đấy. Hein ngay lập tức giật bắn mình. Cô nghĩ lại, có lẽ chính người phụ nữ đội mũ lúc nãy đã bỏ tờ giấy này vào, thế nên lập tức lao ra khỏi nhà vệ sinh mà quên cầm theo đôi giày đắt tiền mới mua. Hein đuổi ra đến bên ngoài, cô không hề phát hiện có người đang nhìn chằm chằm vào mình. Đột nhiên nhớ ra mình không cầm theo giày nên Hein lại 3 chân 4 cẳng chạy về nhà vệ sinh. Thế nhưng, khi đến nơi lại chẳng thấy giày đâu. Lúc này, có một người đeo đôi giày y hệt bước vào. Người này chính là Jenna. Và như một lẽ đương nhiên, Hein nghĩ rằng Jenna đã lấy trộm giày của cô. Này, cái gì? Tôi mới là người nên hỏi cậu mới đúng ấy, sao cậu lại làm vậy? Baekjena nhìn thấy Hein mặc đồng phục của trường mình thì bảo Hein giải thích cho hẳn hoi, sau đó lại nói, hôm nay tâm trạng cô tốt nên có thể tha cho cô ấy một lần. Nói xong, cô ném khăn tay vào mặt Hein. Ăn mày từ đâu đến vậy? Ngay lập tức, máu nóng trong người Hein dồn lên, cô xông đến giật ngược tóc Jenna lại. Vừa giật cô vừa nói sẽ khiến Jenna thưởng thức thử cơm tù, còn nói sẽ dạy cô ấy cách làm người. Thì ra một ngày trước, khi Jenna đang đi mua đồ thì đột nhiên, cô giáo ở trường đi vào.
Jenna chẳng thèm đặt đối phương vào mắt, cứ thế to tiếng nói, đen đủi quá. Năm nào tôi cũng đổ một đống tiền cho các người mà các người lại để loại người đó đặt chân vào đây à? Jenna bị chọc cho mất hứng nên đang định rời đi, chân vẫn còn đeo đôi giày vừa mới mua. Ai ngờ đang đi thì bị cô giáo giữ lại. Thì ra bà ấy là người quyến rũ bố của Jenna, thế mà trên miệng vẫn treo mấy câu giả nhân giả nghĩa, còn không hề cảm thấy có lỗi với mẹ của Jenna. Bà ấy nói bản thân bà không hề quan tâm tới tiền tài danh vọng, càng chẳng bận tâm đến vị trí CEO tập đoàn của bố Jenna, tình yêu của hai người vô cùng thuần túy. Jenna nhấc chiếc áo mà cô giáo nhìn trúng lên, cô nhìn bảng giá, hỏi, thực sự không hiểu bà ta lấy tiền đâu ra mà mua được chiếc áo còn đắt hơn tiền lương cả năm của mình như vậy. Biết tại sao tôi không coi loại thực dụng như bà là người không? Cứ nói thẳng là vì tiền thì ít nhất tôi còn thương hại bà, nghèo thì cứ nói nghèo, sống chết cần mặt mũi làm cái gì. Nói xong, cô ấy lập tức quay người rời đi, để lại cô giáo đứng đó câm nín ngại ngùng. Thế nhưng chưa đi được mấy bước, bố đã gọi điện tới cho Jenna, chẳng cần đoán cũng biết là bà giáo đã kể lể với ông ấy. Nhưng bây giờ cô đang tức nên chẳng có hứng thú quay về nhà nghe chửi, cứ thế bỏ đi, để lại thư ký một mình ở trung tâm thương mại. Thực ra bề ngoài cứng cỏi như vậy nhưng Jenna lại đang trốn trong nhà vệ sinh lặng lẽ khóc. Điều chỉnh trạng thái tâm lý xong, đang định rửa mặt thì cô lại đụng mặt Hein. Đã thế cô còn bị Hein hiểu lầm là ăn trộm đôi giày mới mua của cô ấy. Hai người cứ thế choảng nhau trong nhà vệ sinh, cuối cùng Hein giành chiến thắng. Cô còn dùng sức giật đôi giày Jenna đang đeo ra. Xong xuôi, Hein cầm đôi giày quay lại cửa hàng đòi hộp đựng. Thế nhưng nhân viên bán hàng lại nói phải mất tiền, hơn nữa vì sợ có người lợi dụng đó để bán hàng second hand nên đã từ chối. Sau cùng, Hein chỉ đành dùng túi ni lông đựng giày đem về nhà. Còn Jenna thì đi chân trần, lại vác theo cái mặt đang chảy máu mũi đi về. Cùng lúc này, Joon đang lẻn vào thư phòng của Seo Hee-su định tìm thứ gì đó. Nhưng cậu thử đi thử lại nhiều lần vẫn không mở được kết sắt. Đúng vào lúc đang định từ bỏ thì vô tình phát hiện ra danh sách tuyển sinh được đặt trên bàn. Và cái tên Kim Hae-in đã thành công thu hút được sự chú ý của cậu. Tưởng đầu xuôi đuôi lọt, thế nhưng khi cậu vừa mới bước ra khỏi thư phòng thì lại bị Seo Hee-su bắt gặp. Con đang tìm sách để đọc. Thì ra hai người họ là bố con. Seo Hee-su nhắc nhở con trai đừng có lại gần So Mang quá, bởi vì dựa vào thân phận của cậu và cậu ta thì không thể tùy tiện kết bạn. Ngoài miệng, Joon đồng ý với bố nhưng thực tế đã sớm chụp lại tài liệu về Hae-in. Ngày hôm sau, Hae-in đeo đôi giày mình giật được từ Jenna, đặt chân vào ngôi trường mà cô ngày đêm mơ ước. Từ lần đầu tiên đến đây, cô đã hoàn toàn bị cuốn hút, dường như đây là một thế giới hoàn toàn mới mà trước giờ cô chưa từng biết đến. Trước đây cô từng nghĩ ngôi trường trước đây của mình cũng không tồi, nhưng khi biết đến trường cấp 3 trong Đam, cô mới phát hiện mình chỉ là một con ếch ngồi đáy giếng mà thôi. Cùng lúc này, trong phòng giải lao, Yoon Hee và bạn trai đang chuẩn bị hành sự thì đột nhiên Jenna xông vào. Tức chết tao rồi. Tao muốn tìm một người. Tao sẽ biến trường học này thành cái địa ngục của nó. Lúc này, Hae-in đã hoàn thành xong hết thủ tục nhập học. Ai ngờ quay ra quay vào lại đụng phải So Mang. Ấn tượng của Hae-in về cậu chàng này chẳng tốt đẹp gì nên cô tính cứ thế mà đi thôi, ai ngờ lại bị So Mang giữ lại. Đột nhiên, Joon từ đâu tới cũng nắm lấy tay Hae-in. So Mang cà khịa Joon là người thừa kế tập đoàn trong Đam nên thực sự coi mình là bạch mã hoàng tử đấy hả? Hae-in với cậu ấy hoàn toàn không phải người cùng một thế giới. Nhưng ai ngờ, Hae-in lại đi theo một người chẳng quen biết gì như Joon. Hai người đi đến thao trường rồi trao đổi số điện thoại, sau đó Joon cũng nhanh chóng rời đi luôn. Chuyển cảnh, Hae-in đang đi thì va phải một nữ sinh. Cô cứ cảm thấy cảnh này quen quen thế nào ấy. Nhưng còn chưa kịp nghĩ gì nhiều thì cô phát hiện tất cả mọi người đều đang tránh cô. Không những thế, bọn họ còn nhỏ tiếng lầm bầm gì đó sau lưng cô. Khoảnh khắc mở tủ đựng đồ ra, Hae-in ngẩn người. Bên trong chính là đôi giày cùng chiếc hộp đựng giống y cái của cô hôm trước. Vậy thì đôi mà cô đang đeo là của ai? Cô lập tức đóng tủ đựng đồ lại. Hae-in vừa bước vào lớp thì đã bị bạn học ngáng chân rồi ngã sõng xoài trên đất. Có người bị ngáng chân ngã mà mọi người vẫn bàng quan đứng nhìn sao. Tên béo nhìn kỹ bức ảnh rồi lại nhìn Hae-in, sau đó chắc chắn người cần tìm chính là cô. Cậu ta cực kỳ tò mò, một đứa học sinh mới chuyển đến vừa nghèo vừa xấu, làm thế nào mà lại khiến nữ hoàng của trường tức giận như vậy? Không biết là do có phúc phần 3 đời hay nghiệp chướng 9 kiếp nữa. Hae-in vội chạy đến văn phòng của Seo Hee-su. Cô hỏi có phải ông ta biết chuyện sẽ như vậy nên mới cho cô nhập học vào đây không? Cái gì? Ông biết rõ mọi người sẽ cười nhạo đứa học sinh đặc biệt nghèo hèn như tôi rồi mà. Lúc đầu còn nói cái gì mà tôi nhận được học bổng vào đây, ông định chịu trách nhiệm với tôi thế nào đây? Seo Hee-su bị cô chọc cho bật cười, ông ta hỏi ngược lại, nhờ đâu mà Hae-in mới vào được đây? Hóa ra, ngày hôm đó lúc cô nhận được điện thoại, Seo Hee-su đã cho cô một lựa chọn có thể thay đổi cuộc đời u ám của mình. Đó chính là khi cảnh sát điều tra, cô chỉ cần nói dối rằng không nhìn thấy hung thủ. Và điều kiện ông ta đưa ra là cho cô chuyển vào trường cấp 3 trong Đam với thân phận học sinh đặc biệt. Bây giờ ông ta lại đưa ra góp ý chuyển cô về trường cũ nhưng đương nhiên Hae-in không chịu đồng ý. Cô chỉ hy vọng ông có thể làm cho vụ việc vừa xảy ra tém tém lại. Seo Hee-su vẫn cho cô một cơ hội lựa chọn y như trước, đó chính là tiếp tục với việc chen chân vào giới thượng lưu hoặc là quay trở lại cuộc sống ảm đạm như trước.
Cá nhân tôi đoán là Hein sẽ lựa chọn ở lại đây. Cô ấy vứt đôi giày đắt tiền ra cửa sổ rồi cũng chui ra ngoài. Thế quái nào lại đụng phải Beck-Rena? Thì ra tất cả đều là kế hoạch báo thù của cô ta. Lúc này, đám học sinh lũ lượt từ đủ hướng tập trung lại chỗ hai người. Hein sợ hãi muốn chạy đi nhưng lại bị Rena túm tóc giật lại. Một khi đã bị Beck-Rena tao ghim thì cuộc sống học đường của mày coi như xong rồi. Hein nghe thấy cái tên Beck-Rena thì mới nhớ ra, hồi còn làm thêm ở cửa hàng tiện lợi, cô từng nhìn thấy một status thanh thiếu niên có sức ảnh hưởng nhất Hàn Quốc. Chẳng phải idol cũng chẳng phải hot girl mạng, người đó chính là cô con gái độc nhất của tập đoàn Han Myung. Chết chắc rồi. Nữ sinh bị bức tới mức không còn đường lui. Cô lôi điện thoại ra liên miệng nói sẽ tố cáo hành vi bạo lực học đường của các bạn học. Thế nhưng bọn họ không hề sợ hãi, ngược lại còn cười ầm lên. Cái loại nghèo bạt mạng không có đường nào để chọn như mày mới cần phải sợ đó. Mày cứ thử tố cáo xem. Thì ra sau khi đập đầu Beck-Rena, Hein lập tức cong giò lên bỏ chạy. Không biết là do chưa quen đường hay do quá mức hoảng loạn mà cô lại lao nhầm đến một ngõ cụt. Đúng vào lúc ngàn cân treo sợi tóc thì người vừa cứu cô chính là Oh Seon. Seon thấy Hein đang đi chân trần thì lấy một đôi giày trắng không được sạch sẽ lắm từ trong tủ đồ ra. Thực ra cô cũng có biết về Hein từ trang thông tin của trường rồi, cô còn giới thiệu qua cho Hein biết chế độ đẳng cấp của trường. Beck-Rena cùng các thành viên câu lạc bộ kim cương của cô ta chẳng khác gì hoàng tộc, không một ai trong trường dám phản kháng lại bọn họ. Kiểu người giống như chúng ta, đến việc bắt chuyện với bọn họ một câu còn khó. Seon còn tiết lộ, cho dù có không động đến Rena, chỉ cần là học sinh đặc biệt chuyển đến thì kết cục đều là bị bọn họ bắt nạt. Hein bỗng cảm thấy có chút tuyệt vọng, nhưng cũng cảm thấy mình đã gặp được một người duy nhất bình thường, chính là Seon. Đột nhiên Hein nhớ ra, còn có một người bình thường nữa, vì vậy cô định rời khỏi đây. Thế nhưng, khi Hein vừa mới rời đi, Seon lại lộ ra một vẻ mặt khiến người khác không thể nhìn thấu. Vì muốn tạo quan hệ với Beck-Rena, lũ học sinh trong trường không ngừng lùng sục tung tích của Hein. Còn Hein lúc này đang trốn trong góc nhắn tin cầu cứu tới Jeon. Nhưng cuối cùng, cô vẫn bị đám người kia phát hiện ra. Tôi tò mò một chút là mấy cô cậu học sinh này không cần lên lớp hả? Rất nhanh sau đó, Hein bị dồn vào giữa, bởi vậy mới có đoạn mở đầu khi nãy. Mắt thấy đám người này ngày càng tiến lại gần, Hein chẳng nghĩ gì, lập tức nhảy từ tầng 2 xuống. Điều bất ngờ là, bằng một cách thần kỳ nào đó, Jeon ở bên dưới đã đỡ được cô. Thậm chí cậu còn dùng tay đỡ dưới đầu cho Hein. Đám học sinh trên tầng đồng loạt ngây người, không hiểu tại sao Jeon lại đi cứu học sinh đặc biệt này. Cùng lúc này, Beck-Rena cũng đã nhận được tin. Cô lẩm bẩm, một người trước nay không hề quan tâm đến người khác như Jeon, sao đột nhiên lần này lại làm vậy? Đúng là chó thì không sửa được thói ăn ứt. Ngắt điện thoại, cô nhớ lại lời bà giáo từng nói giống y những gì Hein từng nói. Trong mắt cậu yêu một người giống phạm phải tội chết đến vậy à? Hôm nay, Beck-Rena phải tham gia vào bữa tiệc gia đình mỗi tháng tổ chức một lần, nhưng cô giáo của cô lại không mời mà đến. Vì thế nên cô vô cùng khó chịu, cô không muốn ăn cơm chung với một người chẳng liên quan gì đến mình. Không biết là vô tình hay cố ý, giáo viên của Jenna giơ tay lên nắm lấy tay bố cô để lộ ra một chiếc nhẫn. Bà ta vô cùng ngại ngùng khoe rằng mình đã có thai được 12 tuần rồi. Bữa tiệc gia đình hôm nay cũng là do bà ta xin bố Jenna sắp xếp. Dù sao bọn họ cũng sắp thành người một nhà rồi. Beck-Rena nghe đến đây, lập tức đứng phắt dậy cầm túi rời đi. Bên này, Jeon nói rằng cậu vô cùng lo lắng cho Hein. Lý do rất đơn giản, bởi vì cậu là con trai của Seo Hee-su. Cậu làm như vậy cũng chỉ vì cảm thấy mình có trách nhiệm mà thôi. Còn chưa nói hết lời, cậu lại cẩn thận dán băng cá nhân vào chỗ bị thương trên chân cho Hein. Tôi thích Kim Hee-in. Bởi vì trong tiếng Hàn, Hein và Hee-in đồng âm nên Hein ngay lập tức hiểu lầm lời Jeon nói. Thực ra, từ nhỏ cô đã không thích câu chuyện cô bé lọ lem được gả cho hoàng tử, cô chỉ muốn làm một người có tiền mà thôi. Nhưng bây giờ, đột nhiên cô hiểu ra, cưới được hoàng tử thì tự khắc sẽ trở thành người có tiền thôi. Nếu như cậu đồng ý. Trên thực tế, Jeon chỉ muốn biết là ai đã hại Hee-in mà thôi, và bởi vì tối hôm đó, Hein đã nhìn thấy hung thủ. Nếu như tôi nói cho cậu biết, cậu có thể làm gì cho tôi? Hôm qua, Hein vẫn còn là một cô bé lọ lem bị cả đám người bắt nạt, vậy mà hôm nay đã biến thành công chúa bước xuống từ xe của Jeon. Hai người tay trong tay vô cùng thân mật, thành công thu hút lời ra lời vào của đám học sinh không có việc gì làm. Dường như Hein vô cùng thích cảm giác thượng đẳng này, đến dáng đi cũng khác với hôm qua. Rất nhanh, có 3 nữ sinh đến tìm Hein. Bọn họ hỏi, rốt cuộc có phải cô đang qua lại với Jeon hay không? Ai ngờ, Hein trực tiếp thừa nhận rằng cô và Jeon đang hẹn hò. Thì ra, buổi chiều ngày hôm qua, Hein đã biết được người mà Jeon thích là Hee-in. Cậu ấy còn cầm theo dây buộc tóc giống y cái của Hein. Vậy cũng có nghĩa là ngay từ đầu, việc cậu ấy tiếp cận cô là có mục đích. Jeon nói thẳng, cậu đã nghe thấy hết nội dung cuộc gọi giữa cô và bố cậu. Vì vậy, cậu xin cô hãy nói cho cậu biết hung thủ hại Hee-in là ai. Thế nhưng, Hein không lập tức nói ra. Cô đưa ra điều kiện,
Tôi đoán điều kiện cô ấy đưa ra là hai người giả làm người yêu của nhau. Hae-in trở lại lớp học, ba nữ sinh kia như biến thành một người khác vậy, đột nhiên đề nghị làm bạn tốt với cô. Thì ra, nhà Do-un cũng là thành viên trong câu lạc bộ Kim Cương. Nếu như hai người đã hẹn hò thì bọn họ cũng không muốn gây khó dễ cô nữa, dù sao thì lợi ích mới là quan trọng nhất. Hae-in cảm thấy thực sự không nên chuốc thêm thù oán nên lập tức đồng ý. Lúc này, nữ sinh tóc đen đưa ra đề nghị, hy vọng cô có thể tham gia party hữu nghị vào thứ 6. Party này chỉ có nữ sinh mới được tham gia, hơn nữa tổng số tiền chi cho buổi tiệc này là một con số vô cùng khủng khiếp. Hae-in tò mò tại sao cô ấy lại muốn mời mình tham gia party. Bình thường những người thu nhập thấp có nằm mơ cũng chẳng được mời nữa là, nhưng vì cô đã hẹn hò với Do-un nên đương nhiên giờ đã khác xưa rồi. Cậu ấy chính là người on top trong câu lạc bộ Kim Cương đấy, bởi vậy nên cô mới có được đặc quyền này. Hae-in nói cho bạn thân biết chuyện này. Sanju khuyên cô nên tham gia, không những có thể có thêm quan hệ với mấy người thừa kế tập đoàn lớn mà còn có được cơ hội trở mình nghìn năm khó thấy. Tớ không biết nếu cậu đi buổi party đó sẽ gặp phải bao nhiêu chuyện bẩn thỉu, hạ lưu. Nhưng cuộc sống thực tế sau này cậu phải trải qua chắc chắn còn bẩn thỉu, dơ dáy hơn ở đó. Đừng quên cái hiện thực đấy. Nói thật thì tôi thấy lời của cô bạn này có chút quá đáng. Thực ra, Hae-in cũng muốn đi nhưng ngặt nỗi là không có quần áo đắt tiền. Mắt Sunju sáng lên một cái, cô nhớ ra mình có thể đi mượn một người. Không sai, người đó chính là Na-jeon. Cô ấy biết là có buổi party này nhưng bản thân lại không có tư cách tham gia. Vì vậy cô ấy đưa ra một điều kiện, muốn mượn đồ thì sau khi tham gia party xong, Hae-in phải viết cho cô ấy một ghi chép thật tỉ mỉ. Hae-in còn định đưa cho Na-jeon một ít tiền để làm thù lao nhưng cô ấy rất hào phóng, nói không cần tiền, chỉ cần giữ quần áo sạch sẽ rồi trả lại cho cô ấy là được. Dù sao thì bộ đồ đó cũng không đến mấy triệu won. Rất nhanh đã đến ngày tổ chức party. Mức độ sang xịn mịn của chỗ này còn vượt quá tất cả những gì Hae-in có thể nghĩ được. Cô vừa cầm ly rượu lên, chuẩn bị uống thì kể cả đồ ăn ở đây có miễn phí đi chăng nữa thì mày nghĩ đây là nhà mày đấy à mà cầm lên tự nhiên thế. Lúc này, một bàn tay xuất hiện trước mặt Hae-in, cô gái này chính là người chim chuột với cậu chàng nọ trong phòng giải lao khi trước. Hae-in không nghĩ ngợi gì, cứ thế nắm lấy tay cô ta, chuẩn bị đứng dậy. Đúng lúc này, thiên nga đen Baekhyuna đến. Eun-hee thấy nhân vật chính đã đến thì lập tức buông tay, khiến Hae-in lại ngã ra đất. Ly rượu trên tay Hae-in bắn vương vãi hết lên bộ đồ. Mãi đến lúc này, Hae-in mới hiểu ra, buổi party này thực chất chỉ là một cái bẫy. Nhận kết cục thảm hại tại buổi tiệc nhưng Hae-in vẫn không hề tỉnh ngộ. Thực ra, đêm trước buổi party, Hae-in đã điều tra toàn bộ những người tham gia đến từng chân tơ kẽ tóc rồi. Nào là con gái độc nhất của tập đoàn tài chính top 80, công chúa của chánh văn phòng công ty luật top 1, thậm chí còn có cả nữ minh tinh Myung-ju. Nói không chừng, mình và những người ở đây cũng không có cách biệt gì quá lớn. Mình nghĩ như vậy đấy. Nhưng mơ mộng hão huyền vẫn cứ là mơ mộng hão huyền. Hae-in bị bạn học va phải, may mà rượu vang không đổ lên váy. Lúc này, Eun-hee đưa tay ra kéo cô dậy. Nhưng cũng chính vào lúc này, nhân vật chính thực sự của buổi tiệc bước vào. Eun-hee thấy thời cơ đã đến, lập tức buông tay Hae-in ra. Lần này có không muốn đến mấy thì rượu vang vẫn cứ vang lên trên váy. Thế nhưng chưa dừng lại ở đó, Baekhyuna đi đến trước mặt Hae-in, vươn tay cầm lấy một chai rượu vang. Cô ta chẳng do dự lấy một giây, cứ vậy đổ cả chai rượu trong tay lên bộ đồ của Hae-in. Cô điên rồi à? Người điên là mày đấy, chỗ này là chỗ nào mà mày dám đặt chân vào đây? Baekhyuna cảnh cáo Hae-in, đừng tưởng là được hẹn hò với Do-un thì có thể biến thành phượng hoàng. Loại người như mày, dù có đầu thai chuyển kiếp thì cũng không thoát nổi cái kiếp nghèo hèn đâu. Thế nên tốt nhất là nhìn cho rõ thân phận của mình đi, đừng có cố trèo cao nữa. Mày đúng là đồ thiếu giáo dục mà. Hae-in không hiểu, rõ ràng cô chẳng làm gì sai cả nhưng tại sao bảo vệ lại đến bắt cô. Eun-hee đứng bên cạnh nghe không vào tai nữa, bèn nói, ở đây làm gì có đúng sai phải trái, cả cái chỗ này đều là của nhà Baekhyuna cả. Hae-in nghe đến đây, lập tức bình tĩnh lại. Cô nhìn thẻ nhân viên của bảo vệ, tất cả đều là người của tập đoàn Han Myung. Vậy nên cô cũng không giằng co nữa, chấp nhận để bảo vệ lôi ra khỏi vũ hội. Sau khi party kết thúc, trên mạng lộ ra bài báo về chuyện một chủ tịch nhà tài phiệt nào đó tìm được chân ái đời mình, sợ là cái ghế người thừa kế sắp bị lung lay. Đương nhiên, vị chủ tịch ẩn danh này chính là bố của Jenna. Bởi vì Ha Min-hee giáo viên của Baekhyuna đã mang thai, vậy nên nếu đó là con trai thì tương lai Jenna có khả năng sẽ mất quyền thừa kế. Thế nhưng, mẹ của Jenna ngày đêm nghiện rượu, lại mắc chứng lo âu nặng. Bà đã sớm biết chuyện Ha Min-hee có thai, nhưng bây giờ, bà đang vô cùng vui mừng, cuối cùng bà cũng đã có thể kết thúc cuộc hôn nhân chỉ có tiếng chứ không có miếng này. Sáng sớm ngày hôm sau, Hae-in nói dối rằng trường bắt đóng thêm một khoản phí, khoảng 3 triệu won. Vừa nghe xong, anh trai cô lập tức nổi khùng lên, tiền một tháng lương của bố cũng chỉ hơn 2 triệu won, lấy đâu ra lắm tiền như vậy cho cô. Anh trai mắng Hae-in không biết tự lượng sức mình, cứ đòi vào cái trường trong đam kia làm cái gì. Thế nhưng bọn họ không biết rằng,
Hae-in cần tiền này để bồi thường chiếc váy của Na Jeon. Cô ta chỉ cho Hae-in 1 tháng thời gian, sau đó phải trả tiền bồi thường cho, nếu không sẽ lập tức nói cho mẹ biết chuyện. Nhận lời mời tham gia party của quý tộc. Một người nghèo kết xác như mình lại từng có suy nghĩ như vậy đấy. Ở phía khác, Na Jeon đang vui vẻ với Baekhyuna. Thì ra chuyện lễ phục cũng nằm trong kế hoạch của bọn họ cả. Lúc này, Jeon đi đến, nhắc lại chuyện tốt ngày hôm qua của Jenna. Cũng vì vậy mà Jenna nghĩ rằng hai người Jeon và Hae-in đang thực sự qua lại. Bởi vì quan hệ của chúng tôi suýt chút đã hại đến mạng người, không phải sao? Baekhyuna biết người mà Jeon đang nhắc đến là Kim Hee-in. Mặc dù Jenna không hiểu Jeon thực sự thích mấy con đỗ nghèo khỉ hay là có một niềm yêu dành cho mấy nhỏ họ Kim, nhưng là bạn bè 18 năm, cô thực lòng tặng cậu một câu, muốn yêu đương thì đợi kiếp sau đi. Chỉ có điều, nếu như cậu sinh ra trong một nhà nghèo hèn thì không biết bọn họ còn yêu nổi cậu hay không. Baekhyuna cho rằng Hae-in chỉ đang lợi dụng Jeon làm công cụ đưa cô lên cao hơn mà thôi. Tất cả người trong câu lạc bộ đều biết điều đó. Buổi tối, Sao Mang vô tình trông thấy Hae-in gặp một người nam sinh ở trước khách sạn. Cậu nghĩ rằng bọn họ định làm giao dịch mờ ám gì đó nên xông lên tính làm anh hùng cứu mỹ nhân. Ai ngờ là vì không có tiền nên Hae-in đến để bắt đồ cho cậu ta mà thôi. Vụ hiểu lầm này khiến Hae-in phải chịu thiệt 50.000 won nên cô vô cùng tức giận. Vậy nên cô quay ra trách móc Sao Mang. So với việc bị nhục mạ ở bữa tiệc kia, cô càng giận mấy lời châm chọc cùng cười nhạo của người khác hơn. Nếu như không kiếm đủ tiền để bồi thường cho Na Jeon thì đời này của cô xem như toang. Bởi vì đối với một học sinh cấp 3 của trường trong Đam mà nói thì 8 triệu won chả là gì cả. Cô ấy hỏi Sao Mang, nếu như người lúc nãy không bảo mình mà là Baekhyuna thì có phải sẽ không có hiểu lầm này không? Này, cậu ấy sao có thể? Hae-in nghe thế thì càng tức giận hơn. Này, mình còn tưởng cậu sẽ tỏ ra ngầu lòi rồi đưa cho mình 8 triệu won cơ. Hôm nay, các bạn học ai cũng né tránh Hae-in. Cô ấy lấy được một tờ giấy từ trên lưng mình xuống, trên đó có ghi thật là bốc mùi mà, ha ha ha. Hae-in vừa đi được 2 bước thì đụng phải Baekhyuna. Cô không hiểu tại sao những người này lần nào cũng phân biệt đối xử với cô như vậy. Ở cái trường học quý tộc điên rồ này, học sinh ở đây ai cũng được sống trong nhung lụa, không thiếu một thứ gì. Vậy mà lại thừa hơi đến nỗi ngày nào cũng đi trêu chọc một người không xu dính túi như cô. Có phải là quá đáng rồi không? Baekhyuna nghe cô ấy nói thế thì bật cười. Hae-in cảm thấy Jenna tốn nhiều thời gian và sức lực vào mình như thế thì nghĩ mình đã nói đúng rồi. Dù sao thời gian cũng là tiền cả. Cậu thật sự rất khiến người khác chướng mắt, làm tôi rất muốn giết cậu. Hae-in nói rằng nước sông không phạm nước giếng, tôi sẽ đối xử với cậu như một người bình thường, chúng ta để yên cho nhau đi học không được sao? Không đấy, tôi thích có kết quả. Baekhyuna nói với Hae-in, nếu xem muốn mọi người đối xử với nhau một cách bình thường, vậy thì nghỉ học đi. Tất nhiên là cô ấy cũng sẽ trả một cái giá thích hợp, giá là một bộ đồ mà Hae-in không bao giờ mua nổi. Baekhyuna nói tiếp, cô cho Hae-in thời gian 1 tuần để chủ động xin nghỉ học, nếu mà cút sớm hơn thì sẽ cho thêm tiền. Dù sao thì thời gian cũng là tiền mà. Đếm ngược còn 6 ngày nữa, Jeon tìm gặp Hae-in. Anh không hiểu tại sao cô ấy lại đến nơi không phù hợp với thân phận này chứ, để cho người khác có cơ hội bắt nạt mình. Lẽ nào không nên yên lặng mà sống, không gây chuyện thị phi mới là tốt nhất sao? Jeon vô cùng muốn biết hung thủ hại chết Hae-in là ai, nhưng không ngờ Hae-in lại đưa ra yêu cầu phải cho cô ấy mượn ít tiền thì cô ấy mới xem xét có nên nói cho Jeon biết không. Hiện giờ có người vô duyên vô cớ chết rồi mà cậu vẫn muốn làm giao dịch với tôi sao? Jeon nói thẳng, cho dù tên của Hae-in và Hee-in rất giống nhau, nhưng tất cả các mặt khác, Hae-in không thể so sánh với cô ấy. Hee-in cũng là con nhà nghèo, nhưng cô ấy không bao giờ cầu xin hay yêu cầu mình bất cứ cái gì. Cậu không cho tôi mượn chứ gì? Vậy cuộc trò chuyện của chúng ta đến đây là kết thúc, cho tôi xuống xe đi. Thật ra, ngay từ đầu Hae-in cũng không có ý định nói cho Jeon biết hung thủ là ai. Vì ngoài phải tuân thủ yêu cầu bảo mật của lãnh đạo trường, thì vốn dĩ cô ấy cũng chẳng nhìn rõ mặt hung thủ. Đêm đó cô chỉ nhìn thấy bóng dáng của hung thủ, đó là một người phụ nữ. Sau đó, cô bật lại Jeon, đến người con gái mình thích còn bảo vệ không được. Đếm ngược còn 5 ngày, Seon mời Hae-in cùng ăn cơm trưa. Từ nhỏ bà tớ thường nói với tớ, không có việc gì mà tỏ ra ân cần, không phải gian cũng là trộm. Quả nhiên chưa nói được 2 câu, mình định xin thôi học. Mình có một cách có thể làm cậu không cần nghỉ học mà còn kiếm được tiền để trả tiền lễ phục. Nếu như có cách đó, cậu định làm gì? Người điên nhất trong bộ phim này vậy mà lại là cô ta. Seon muốn giới thiệu cho Hae-in một người, cho dù bao nhiêu tiền cũng sẽ cho vay. Người này là Lee Đắc-min. Nhìn thì trông rất ngốc nghếch, nhưng ngay cả tên côn đồ trong trường cũng không dám bắt nạt cậu ta. Bởi vì nhà Đắc-min đứng thứ 4 trong danh sách quyên góp cho trường. Hae-in biết những người trong danh sách không phải nhà giàu có thì cũng là quý tộc. Nhưng mà, Seon người mà đang giả nghèo, thật ra cũng đứng thứ 20 trong danh sách đó. Sau khi tan học, Hae-in mượn được từ Đắc-min 3 triệu won. Nhưng sau 1 tuần chưa trả thì lãi là 20.000 won. Việc này làm Hae-in có áp lực rất lớn. Đắc-min thấy cô khó xử như vậy thì đề nghị cô làm giúp mình một chuyện.
Nói không chừng sau khi xong việc thì số nợ này cũng bị xóa luôn. Khi trong phòng thay đồ, Hae-in không thể nào liên lạc được với Seon. Lúc này Đắc Min cũng đã lắp xong máy ảnh, thúc giục Hae-in nhanh chóng đi ra ngoài. Hóa ra cậu ta có một sở thích kỳ lạ, đó là chụp ảnh con gái cosplay Lolita. Hae-in vứt đi lòng tự trọng, bởi vì bố cô ấy nói thứ đó không thể làm cơm ăn được. Cô đã tự thôi miên bản thân, một tiếng kiếm được 3 triệu cũng rất lời, nên cô làm đủ kiểu dáng, tư thế mà Đắc Min thích. Vốn nghĩ chỉ cần chịu đựng 1 giờ là xong, không ngờ đến lúc thay bộ đồ cuối cùng, Đắc Min kéo tay cô lại. Thay ở đây đi. Cậu đùa gì vậy? Nếu như cô đồng ý thì cậu ta sẽ trả thêm 5 triệu won. Cùng lúc đó, Jeon đến bệnh viện thăm Hee-in. Cậu ấy nắm lấy tay Hee-in, tự trách bản thân lâu như thế rồi mới đến. Hóa ra vào đêm cô ấy bị ngã từ trên tầng thượng xuống, hai người họ vì một chuyện nhỏ mà ở trên sân thượng cãi nhau. Nói được mấy câu thì cậu biết được có người đang muốn quấy rối Hee-in, nhưng cô ấy không nói ra sự thật. Thật ra mà nói chỉ cần chuyện xảy ra trong trường, mình có thể giúp cậu giải quyết. Chắc là lần này không có cách gì đâu. Cuối cùng Jeon vô cùng tức giận, bỏ lại Hee-in một mình ở đó rồi rời đi. Cậu ấy âm thầm thề rằng nhất định sẽ tìm ra hung thủ. Quay đầu một cái, Jeon đến phòng làm việc của bố. Cậu mở camera giám sát của trường học lên, nhưng toàn bộ video ngày hôm đó đều bị xóa hết rồi. Cậu ấy nhớ lại Hae-in từng nói người đó là con gái. Cậu ấy nghi ngờ con gái thứ hai của tập đoàn Jupiter, Eun-hee biết hung thủ là ai. Lúc này, Eun-hee đang cùng người bạn trai 5 năm của mình ăn cơm. Chỗ này gọi cậu ta là thằng khốn nạn đi, bởi vì mỗi giây mỗi phút cậu ta đều muốn cùng Eun-hee phát sinh quan hệ. Nhưng Eun-hee kiên quyết không đồng ý phát sinh hành động này trước hôn nhân. Có thật là anh không phát sinh quan hệ cùng người khác không? Đương nhiên rồi, ngoài em ra, anh còn có thể phát sinh quan hệ với ai? Cũng đúng, nếu mà có, em sẽ giết anh. Lúc này, Ujin nhận được cuộc điện thoại. Cậu ta cố ý đến một nơi không có ai để nghe điện thoại. Trước đây xảy ra chuyện gì đều bị Baekhyuna biết rồi, nhưng chuyện này không thể để Eun-hee biết được. Tối đó, Hae-in gặp ác mộng. Đêm xảy ra án mạng đó, khi Hae-in còn tỉnh đã đưa cho cô ấy một sợi dây chuyền. Khi đó, vì giao dịch với lãnh đạo trường nên mới không giao nó cho cảnh sát. Bây giờ nó vẫn còn đang nằm trong hộp trang sức. Sáng ngày hôm sau, cô giáo này về trường để thăm đồng nghiệp. Không được vì gả vào nhà hào môn mà không để ý đồng nghiệp đấy nhé. Tôi vẫn như xưa mà. Tôi thật sự yêu người đó mới nghĩ đến chuyện kết hôn. Cho nên sẽ không thay đổi gì đâu. Còn chưa nói xong, cô giáo này đã nhìn thấy Baekhyuna. Bà ta chạy lại ngay lập tức, giả vờ quan tâm cô ấy. Đừng có tỏ ra quen thuộc với tôi. Cô giáo bảo đồng nghiệp đi trước đi, mình sẽ ở lại chăm sóc Jenna. Sau đó, đồng nghiệp vừa đi khỏi, bà ta đã bày ra khuôn mặt thật. Hôm nay bà ta vừa đi bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ nói đứa trẻ trong bụng bà ta hợp với màu xanh biển, cũng chính là nói đứa bé này sau này sẽ thừa kế tập đoàn Hanmyeong. Bây giờ con nên gọi ta là mẹ mới đúng. Gọi bà là Tiểu Tam Á. Ta sẽ không nhẫn nhịn sự vô lễ của con nữa đâu. Học cách xưng hô cho đúng đi. Ta là mẹ kế sẽ sinh em trai cho con ấy. Lỗ hổng trong tim quá lớn khiến Baekhyuna có chút choáng váng, cố gắng lắm cô mới có thể đứng vững. Baekhyuna nhờ Hae-in đưa cô ấy đến nơi không gặp được người đàn bà này, sau đó hai người rời khỏi nơi đó. Bọn họ đến phòng hội nghị. Hae-in dường như đoán được ở đó đã xảy ra chuyện gì. Baekhyuna nghĩ rằng Hae-in giúp cô ấy chính là muốn nắm điểm yếu của cô ấy. Ngoài mặt giả vờ an ủi người khác, nhưng thực chất là muốn hưởng thụ cảm giác ưu việt hơn người khác. Hae-in lấy một xấp tiền từ trong cặp ra, để một phần ở trên bàn, còn lại cô ném lên không trung. Đây chính là chuyện tôi muốn làm. Bởi vì cô ấy nghe nói chính Baekhyuna là người đã xúi giục Na Jeon, mà cũng vì chuyện này mà suýt chút nữa thì cô xảy ra chuyện. Hóa ra Hae-in muốn từ chối Đắc Min, nhưng người này lại nói có nhiều người từng cười rồi. Nếu như không muốn làm cũng không sao, dù sao người chịu thiệt cũng không phải cậu ta. Sau khi cân nhắc ưu nhược điểm, Hae-in lựa chọn ngoan ngoãn nghe theo. Cô ấy cảm thấy trả xong tiền thì hai người không còn nợ gì nhau nữa, nên cầu xin Baekhyuna tha cho mình. Bởi vì trên thế giới này, người phụ nữ đáng sợ nhất là người mà không còn thứ gì có thể mất được nữa. Cũng giống như bản thân cô lúc này. Còn Baekhyuna bề ngoài thì tỏ ra kiên cường, nhưng thực chất thì trái tim rất mong manh yếu đuối. Vì vậy hãy chung sống hòa bình đi, nói không chừng sau này cậu có thể là ông chủ của tôi đấy. Qua chuyện này, thái độ của Baekhyuna với Hae-in cũng thay đổi. Ngày hôm sau, lúc đi học, các bạn học nữ không còn làm khó cô ấy nữa. Đến mấy tên trùm trường cũng không tìm cô ấy gây phiền phức nữa. Người hiểu rõ mọi chuyện, Jeon ngồi bên cạnh Hae-in, muốn bảo vệ cô ấy. Thực ra là muốn sau khi tan học sẽ nói chuyện đàng hoàng. Hae-in bày tỏ rằng mình sẽ không gây chuyện thị phi nữa đâu, cho nên đã từ chối cậu ấy. Tôi không thể để cậu đi một mình. Đợi tôi cùng đi nhé. Jeon hy vọng Hae-in có thể giúp cậu ấy tìm ra hung thủ, nhưng Hae-in không muốn giúp đỡ. Không còn cách này, Jeon chỉ đành uy hiếp cô ấy rằng cậu sẽ bảo với bố Hae-in không hề nhìn thấy mặt của hung thủ.
Hae-in biết tính nghiêm trọng của chuyện này, nhưng cô cũng không hiểu ý của cậu ấy là gì. Jeon đảm bảo rằng mình sẽ không đi tố cáo cũng không làm hại đến Hae-in, chỉ cần tìm được hung thủ là được. Cậu ấy sẽ dùng hành động của bố để nghiệm chứng có phải người đó là người mà cậu đã đoán được trong lòng không. Vì thế, cậu muốn cô ấy cùng hành động với mình, giả vờ yêu đương là được. Sau khi tan học, Hae-in nhận được một đoạn tin nhắn. Đó là bức ảnh khi Dakmin chụp ảnh cho cô. Ở bên khác, Baekhyuna khuyên Eun-hee đừng kết hôn với Ujin, bởi vì người này không xứng với cô ấy. Nhưng cô ấy không hề muốn nghe theo Jena. Đột nhiên cô phát hiện Hae-in và Si-eun đang ở cùng nhau thì thấy vô cùng kinh ngạc. Si-eun lo lắng không biết vấn đề tiền bạc của Hae-in đã giải quyết xong chưa, có xảy ra chuyện gì kỳ quái không. Hae-in lắc đầu, rồi hai người cùng đi khỏi đó. Buổi chiều khi đang trên lớp, trong lòng Hae-in cảm giác rất bất an. Si-eun xoay người viết lên vở cô ấy một câu cậu không sao chứ, ha ha. Khi Hae-in đang làm bài tập về nhà, cô ấy phát hiện chữ trên tờ giấy hôm nọ và chữ của Si-eun viết hôm nay y hệt nhau, đặc biệt là cái từ ha ha. Cô không hiểu sao một người lương thiện như thế lại làm ra hành động độc ác như vậy. Mấy giờ trước, Si-eun đến bệnh viện thăm Hee-in. Đó là lúc sau khi Jeon đến, vừa đúng lúc mẹ Hee-in ra ngoài nhận điện thoại. Tôi thật ngưỡng mộ cậu. Đến bây giờ Jeon vẫn phải lòng cậu. Cậu đã làm gì vậy mới làm cho cậu ấy thần hồn điên đảo như thế? Thật đúng là hồ ly tinh mà. Cô ta còn nói có lẽ Jeon không biết Hee-in đã làm chuyện gì mà bây giờ trở thành thế này. Cô ta càng nói càng thấy hưng phấn. Sau khi rời khỏi phòng bệnh, Si-eun nhận được tin nhắn của Dakmin, đó chính là bức ảnh mà Dakmin đã chụp đó. Không hổ là Kim Hae-in. Không phụ sự kỳ vọng của tôi mà. Cô bé học sinh này vì nhà mình bị phá sản nên đã bị trường cho thôi học. Nhưng không có bạn học nào đến an ủi cô ấy, ngược lại còn chế giễu cô ấy vẫn còn mặt mũi đi học à. Thậm chí bọn họ còn nói bố và bà của cô gái này bị điên rồi. Cút hết cho tôi, một đám rác rưởi mà. Cậu mới là rác rưởi ấy, khiến chúng tôi không muốn lại gần. Si-eun nghe thấy câu này thì chịu không nổi nữa. Cô đi lại gần túm lấy tóc cô gái kia, rồi đẩy ngã xuống đất. Sau đó ngồi lên người cô ấy rồi liên tục đánh. Nhà tôi cho dù có sao đi nữa thì cũng tốt hơn xí nghiệp nhà cô. Si-eun càng đánh càng thấy vui. Khi vừa muốn tiếp tục thì Baekhyuna đã kéo tay cô ấy lại. Rena à? Si-eun không hiểu tại sao bạn tốt bao nhiêu năm lại làm như thế. Nhưng mà cô lại quên mất khi còn nhỏ mình từng nói chỉ có những người cùng đẳng cấp mới có thể trở thành bạn bè. Dĩ nhiên thân phận bây giờ của bọn họ cách nhau một trời một vực rồi. Không ngờ Si-eun nhắc lại một chuyện mà chuyện này cả đời Baekhyuna muốn báo ơn cũng không kịp nữa. Tôi đợi giây phút này lâu lắm rồi. Cũng từ giây phút này, Si-eun bắt đầu hận Baekhyuna. Nhưng cho dù cô ta cẩn thận thế nào thì hai người vẫn có lúc đụng phải nhau. Baekhyuna không biết mục đích cô ta tiếp cận Hae-in là gì, nhưng cô ấy khuyên Si-eun nhanh dừng tay đi. Nếu như mà có được chứng cứ, cô sẽ vạch trần cả việc hồi đó luôn một thể. Hóa ra Baekhyuna vẫn luôn nghi ngờ Si-eun đã hại em trai ruột của mình. Nhưng trong tay cô ấy không có bằng chứng xác thực. Tuy nhiên năm đó Si-eun đã thừa nhận mình là hung thủ. Cô ta chỉ muốn tiếp cận người thừa kế tập đoàn Han Myeong. Nhưng bây giờ bố Baekhyuna công khai mình có tiểu tam, cô ta thấy bây giờ hai người đã cùng một cấp bậc rồi. Ở bên này, Hae-in phát hiện Si-eun chính là người viết tờ giấy đó thì định sẽ hỏi trực tiếp. Không ngờ Si-eun chủ động thừa nhận mình đã viết tờ giấy đó, đổi giày, chụp ảnh với Lee Dakmin. Này, cậu đang phạm tội đấy. Người phạm tội trước là cậu mà. Si-eun đã đoán được, nhất định là lãnh đạo trường đã dùng điều kiện cho Hae-in đến đây học để bịt miệng. Lúc này Hae-in đã hiểu ra, ngày hôm đó cô cũng chỉ vô tình đi ngang qua mà thôi, cô cũng không nhìn rõ hung thủ là ai. Vừa nghe câu này, ngược lại Si-eun rất vui. Cô ta muốn Hae-in vu oan người hôm đó chính là Baekhyuna. Ở bên này, Jeon nhất quyết muốn đưa Hee-in đến buổi tiệc của Eun-hee và Ujin. Cậu ấy chỉ muốn hỏi Baekhyuna một chuyện, đó là vì sao lại ghét Hee-in. Hóa ra đêm đó Hee-in hẹn Baekhyuna lên sân thượng. Cô ấy gửi tin nhắn cho cả Baekhyuna và giáo viên, không ngờ Baekhyuna thực sự lên đó. Hee-in nói rằng cô luôn mơ ước mình biến thành người có tiền, mặc đồ hiệu, ngồi xe sang. Nhưng Baekhyuna không có tâm trạng nghe cô ta nói vớ vẩn, nên đã hỏi cô ta muốn làm gì. Nói ra thì cậu sẽ đồng ý à? Baekhyuna không trả lời lại Jeon. Cùng lúc này, Si-eun bắt đầu tẩy não Hae-in rằng Baekhyuna vô cùng đáng sợ, luôn muốn hại Hae-in. Tuy nhiên, Hae-in cảm thấy Baekhyuna không phải hung thủ, bởi vì lần đầu tiên gặp mặt, cô ấy không hề nhận ra Hae-in. Nhưng mà Si-eun lại nói quản nhiều như thế làm gì, chỉ cần đổ cho Baekhyuna là người đẩy Hae-in là được. Nếu không sẽ đem đoạn video Dakmin chụp đăng lên diễn đàn của trường. Vậy mà lại vì 5 triệu mà cởi đồ. Còn tận mắt nhìn thấy người khác nhảy lầu, còn ép người khác để được chuyển tới đây học. Cậu thích đồ miễn phí thế sao? Tối đó sau khi tan học, Hae-in nhìn thấy tấm biểu ngữ đòi công bằng mà người nhà Hee-in treo.
Cuối cùng cô cũng nhận ra mình không nên đổi đời dựa trên máu của người khác, sau đó cô rơi những giọt lệ hối hận. Cùng lúc đó Baekhyuna cũng đi qua đây. Cô nói với Hae-in không cần phải đồng cảm với cái chết của Hee-in, còn cô nhất định phải cẩn thận với Seon. Sau khi nghe xong lời của Baekhyuna, cô ấy gọi cho Jeon, đồng ý giả làm tình nhân rồi cùng nhau điều tra hung thủ. Ngày hôm sau, hai người đến cái phòng chụp ảnh đó thì tìm thấy một cái hộp có chứa USB và trên mỗi USB đều có một cái tên. Ở bên này, sau khi So Mang nói chuyện với Lee Đắc-min, người này đã xóa hết các bức ảnh chụp các cô gái. Tối đó, Hae-in tìm thấy chiếc USB có tên Hee-in trong cái hộp đó. Cô tò mò trong đó có dấu bí mật gì, quả nhiên không xem thì không biết. Trong đó có video Hee-in đang thân mật cùng Ujin. Rốt cuộc cậu là kiểu người nào? Ngày hôm sau, khi đến trường, Seon lại tìm Hae-in. Cô ta lại dùng những bức ảnh Lee Đắc-min chụp để uy hiếp Hae-in, để cô ấy chỉ ra là Baekhyuna hại Hae-in. Nhưng Hae-in vẫn còn do dự, dù sao làm như vậy cũng vi phạm giao hẹn với lãnh đạo trường. Ngoài ra cô còn có một thắc mắc, sau đó cô lấy chiếc USB có tên Hee-in ra, nhưng mà Seon biết trong này là gì. Trước đây cô ta từng xem nó, đó là lúc Hee-in đang uy hiếp Baekhyuna. Không ngờ mục đích của cậu ta còn chưa đạt được, đã phải chịu thủ đoạn thâm hiểm của Baekhyuna. Tất cả đều là cậu xúi giục đúng không? Đúng là một nha đầu ngu xuẩn mà. Cho nên là học cách động não đi. Sau đó cô ta dựa vào tường cười lớn. Hóa ra, hôm đó Hee-in nhận được bức ảnh thân mật của cô ta và Ujin do Seon gửi đến. Seon dọa cô ta nếu không nghe theo lời cô ta thì sẽ gửi bức ảnh này cho Jeon. Cuối cùng hai người vẫn giao hẹn với nhau. Hee-in đứng trên sân thượng đợi Baekhyuna, đổi lại Seon sẽ xóa video đó. Nhưng Hae-in vẫn cảm thấy hung thủ không phải Baekhyuna. Nhưng Seon bảo cô ấy vẫn nên tự lo cho mình thì hơn. Nếu không chịu vạch trần thì cô ta sẽ công khai bức ảnh đó. Dù sao lúc đầu Hee-in cũng cầu xin cô ta như vậy. Tối đó, Jeon đưa Hae-in đến tham gia bữa tiệc của Eun-hee và Ujin. Trọng điểm ở đây là Eun-hee và Ujin luôn tỏ ra ân ái. Hae-in hỏi Baekhyuna có phải chiếc dây chuyền của Eun-hee rất đắt không? Baekhyuna nói thẳng, chiếc dây chuyền đó không phải có tiền là có thể mua được, có cả một dàn người đợi mua nó đó. Không biết có phải là uống quá nhiều rồi, hay là tâm sự kìm nén trong lòng đã lâu nên nay đã bộc phát, Jeon và Baekhyuna bắt đầu cãi nhau. Cậu ấy biết bố mình sẽ không tùy tiện tìm một người để chịu tội thay, trừ khi hung thủ là người mà nhà có tiền có quyền. Không lẽ cậu cho rằng là tôi giết cậu ta chứ? Không phải cậu rất ghét cô ấy sao? Còn nói cô ấy chết đi là tốt nhất. Lúc này Baekhyuna mới nói ra sự thật, Hee-in vẫn luôn chơi đùa với Jeon, thậm chí còn tống tiền cô. Cậu tưởng rằng cô ta chỉ làm thế với tôi sao? Tên tiểu tử này cũng từng bị cô ta uy hiếp, bởi vì Kim Hee-in và cậu ta từng ngủ với nhau. Lời này vừa nói ra thì hiện trường đã vượt qua tầm kiểm soát. Jeon và Ujin bắt đầu cắn xé nhau, còn Eun-hee ở một bên khóc đến thương tâm. Thực ra, sau khi nhận được đoạn video do Seon gửi, Hee-in đã giả vờ đồng ý với cô ta. Hee-in còn uy hiếp Ujin sẽ nói chuyện này ra. Vậy thì liên hôn giữa hai nhà xem như là toang rồi. Đêm đó, ở trên sân thượng, Baekhyuna nói thẳng là mình đã biết chuyện của cô ta và Ujin. Nhưng mà Hee-in kiên quyết nói mình thích Jeon. Cô ta cũng giống nữ chính, vô cùng ghét những người có tiền, đặc biệt là Baekhyuna. Hee-in nghĩ rằng cô ấy chỉ là được đầu thai vào gia đình tốt hơn một chút mà thôi, còn mình chỉ muốn yêu đương cùng Jeon để được đổi đời, sao lại thành phạm tội chết rồi. Nhưng không ngờ rằng Eun-hee mắng Baekhyuna đã hủy hoại đi hạnh phúc cả đời của cô ấy. Tớ cũng không muốn nói ra, tên chết tiệt Ujin đó vì nghĩ cậu không biết gì nên xem cậu như một tên ngốc. Cái gì tớ cũng biết. Thật ra thì cô ấy cũng phải cảm ơn Baekhyuna. Bây giờ chắc chắn Ujin sẽ phải nói gì nghe nấy. Chỉ là tớ muốn che giấu cái bí mật này, nhưng mà cái bí mật này lại bị cậu. Hôm nay cậu hủy hoại tất cả rồi. Hóa ra cả bộ phim này người điên nhất là Eun-hee. Sau khi buổi tiệc kết thúc, Hae-in nhờ Baekhyuna đưa mình về nhà. Sau đó cô lấy ra sợi dây chuyền giống hệt của Eun-hee từ trong hộp ra cho Jenna xem. Đây là thứ mà sau khi Hee-in ngã xuống đưa cho cô ấy. Cô ấy biết Baekhyuna không phải hung thủ, mà bây giờ cũng đã biết ai mới là hung thủ thật sự rồi. Hóa ra sợi dây chuyền này là món quà Ujin tặng cho Eun-hee. Đêm đó ở trên sân thượng, vốn dĩ Hee-in còn hẹn cả Ujin, nhưng mà người đến lại là Eun-hee. Cô ấy vừa đến đã nắm lấy đầu Hee-in mà đánh. Tuy nhiên, nhìn Hee-in có vẻ nhu nhược nhưng cũng không dễ bắt nạt. Cô ta không hiểu Ujin có cái gì tốt chứ, mà Eun-hee phải làm lớn chuyện lên. Đúng lúc này Eun-hee dùng lực đẩy Hee-in một cái, Hee-in cũng vừa kịp nắm được sợi dây chuyền của Eun-hee, rồi ngã từ trên sân thượng xuống. Sau đó bóng người mà Hae-in nhìn thấy trên sân thượng đúng là của Eun-hee. Sáng sớm ngày hôm sau, Hae-in nhận được tin nhắn cảnh cáo từ Seon, 12 giờ đêm nay sẽ là đến hạn rồi. Cùng lúc đó một cô gái đi giày giống với Na Jeon tiến vào phòng làm việc của lãnh đạo trường. Tối đó, Ujin và Eun-hee cũng làm hòa rồi. Ở bên này,
Hae-in muốn tìm Si-eun để nói chuyện, làm lại giao dịch khác, bởi vì cô đã biết người hại Hee-in là ai. Nhưng mà Si-eun đã sớm biết chuyện này rồi. Thế nhưng cô vẫn cho Hae-in một cơ hội, 5 phút nữa gặp nhau ở trường. Lúc này, Si-eun cũng lên đến sân thượng rồi. Sau khi cúp điện thoại thì cô ta cắp ảnh của Hae-in lên. Đến rồi, có chuyện gì mà lại chủ động hẹn tôi gặp mặt? Cùng lúc này, Hae-in cũng đến được trường, nhưng gọi điện thoại cho Si-eun thì không có ai nhận. Cảnh tượng ngày hôm đó lại lặp lại thêm một lần nữa. Chỉ là lần này người ngã từ trên sân thượng xuống là Si-eun. Ngoài ra, Jo-eun vẫn mong Hae-in có thể tỉnh lại, cậu muốn nghe lời giải thích từ cô. Khi cậu vừa rời khỏi phòng bệnh thì Hae-in tỉnh lại. Phần 1 của bộ phim kết thúc rồi, cảm ơn mọi người luôn ủng hộ và đồng hành. Hẹn gặp lại vào tập sau. Tạm biệt.